Xin chào các bạn đến với chuyển động ẩm thực. Hôm nay làm món gì ta? Hôm nay làm món ăn chơi thì mình chuẩn bị mấy cái món nha. Chút mình hấp thử nha. Sả nè, bắp nè, rồi gì nữa ta? Gì nữa? Nấm phải không? Nấm mà thấy ngon có mua chợ nè, không biết làm món gì ăn. Chút làm đại món hấp để chấm cái nước sốt thử coi là sao. Đó, như đây thôi, không có gì nhiều. Bỏ nước vô bắt nước lên. Rồi mình chuẩn bị nồi, mình đun sẵn nước nè. Cho miếng nước cũng được, xíu thôi.